Tanyon Jimbo Line Barajo Zinjin Hamje Deva Dan Deve Jodan Demaraja Dumaradan Dumaraje Jodan Dovaraja Dumara Nebe Deva Damba Dan Menda Varaja Nyen Jodan Nidan Tanyon Jimbo Line Barajo Zinjin Hamje Deva Dan Deve Dimaraja Dumaradan Dumaraje Jodan Dovaraja Dumara Mebe Deva Dambaradan Menda Varaja Nyerenja Nidan Drve Danyon Jimbo Lane Varajo Male Simje Ganje Ganjoroje Dede Bongje Meze Nyonze Muna Male Jije Jinjorobe Jonde Gorje Nendere Gedo Pima Gama Laya Zoi Doi Zoi Dravadan Jujen Gabadan Jizo Yaran Goshin Zorva Giva Junze Dagya Jeza Batam Jedo Bezan Jojen Bono Zinje Namje Zambadan Loye Zeta Jeda Chichon Tumon Tebaye Jujen Kolo Godo Du Suzan Jedan Jejen Over Redon Jekara Jamsu Jabda Gajin Sumba Me Bataji Bangwanda Lam Shamje Bimi Tora Chuma Me Bala Kusum Kibaji Me Kane Sa Zayin Jabsan Jo Ju Sinchi La Param Sedo Ome Jujen Je Kotane Du Suzan Jekan Jen Owen Ransam Jikaram Santam Jebe Sabre La Me Jala Sorwa Ende Jin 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 Sara Do Naro Marwan Mala Tabum Barom to Kirila So Kagyu Lama Nala Kusan So Padin to Jin Jar Kunjata Lama Gamaba Jinkor Kunjin June Sije Panjara Yadanam Jam Chujo Kunjin Tene Sipa Pejin Jamra So Namjo Tije Guben Do Doan Rame To Je Jong Namo Haya Damba Laya Kedan Lodanam Jinke Rom Dalam Megana Droga Kunje Take Jazamba Tam Chege Do Dage Juden Do Wana Majan Droga Nanga Tadangan Be Simjin Tamche Pama Zeba Ne Jami Pama Zebe Dusu Dade Pama Le Dan Jinche Wa Shata Yente Tenzin Te Dadande Subanga Zongo Domaje Jamson Dele Dade Namjin Jinje Dewa Lama Me Ba Yanda Buzu Sanje Je Kongfang Rambo Jilang Gopra San Ti Ichido Dambe Juyen Jeni Duzan Gozan Je Gone Nyam So Lang Ra Jawa Nyam Samba San Chun Chun Do Do Ji Ba Sa Da Te Sen Bo Good afternoon, everyone. So I'm extremely happy to see all of you today here. So today our topic is four course of the Amitabha Pure Land and then meditation teaching. Thầy gửi lời chào quý chư ni cùng toàn thể đạo tràng. Thầy rất vui được gặp lại mọi người hôm nay và chủ đề chiều nay thầy sẽ giới thiệu về 4 nhân có thể thực hành để chúng ta tái sinh vào cõi tịnh độ của Đức A Di Đà. Và chúng ta sẽ tiếp theo là cái phần thứ hai. Chủ đề thứ hai đó là mình sẽ cùng với thầy nghiên cứu và thực hành chút về thiền định. Thì trước khi vào từ khóa chắc cô chú anh chị mình vui lòng mình xem lại điện thoại, mà nếu chưa tắt thì mình tắt, hoặc là mình chuyển chế độ Drupju để tránh làm gì. So firstly, I would like to little bit explaining what Dhamma means, how to we can listening Dhamma teaching, how to practice, how to carry motivation that works. So most people already know what I say. So maybe some also new students may not know. So therefore, then I have to little bit explain.
Trước khi vào từ khóa chính thì thầy cũng muốn giải thích sơ qua pháp là gì và cái thái độ, cái cách để mà chúng ta có thể thịnh pháp, nghe pháp như thế nào, cũng như là cái động cơ để mà đưa dẫn mình tới con đường thực hành Phật pháp. Thì nhiều người ở đây đã được nghe thầy nói qua rồi, tuy nhiên thì có những người mới thầy cũng muốn giới thiệu sơ lại để tất cả chúng ta có cơ hội để được nghe được điều này. So when we practice Dhamma, listening, Dhamma teaching, so many different ways we can practice. So visualization, contemplation, meditating, prostration, recitation, so many different types, so many different methods. So all those methods when we practice, so which is the most important, and the motivation. What kind of motivation we need to carry on, which is generating bodhisattva mind when we listening, Dhamma teaching, when we practice, and there are many different ways. So forever, so we need that motivation with generating bodhisattva mind. What that motivation with generating bodhisattva mind means, so which is when you practice Dhamma, not just like for yourself. So that is motivation, generating bodhisattva mind. So if when we practice Dhamma, so training to which is selfish. So I practice Dhamma, so I'm training to like better present myself, and also I can my business and everything incurs. So then that is selfish. So not much really beneficial. So what kind of motivation we need? So now I'm practicing Dhamma. So I wish to way out from, free from suffering, and also I can practice that behalf all mother sentient beings. All mother sentient beings from beginning until now, all my mother sentient beings. All those kind of my mother sentient beings, like we can compare to on this life, on our mother, how much caring, how much concerned, how much loving to us. All those kind of mother sentient beings are wishing to take in enlightenment. So that reason I'm going to practice all this method using, and I wishing to attain enlightenment. So purpose is that reason. So purpose is not to be rich, purpose is just not like health, and not that reason. So purpose is wishing to way out free from suffering, and all mother sentient beings liberating to the Amitabha pure land. So we can carry that kind of motivation. Then this can beneficial to self, beneficial to also other sentient beings automatically. Như vậy khi mà chúng ta thực hành Phật pháp, chúng ta đi đến giảng pháp, thì có rất là nhiều cái phương thức để mà chúng ta đến với pháp hành. Ví dụ như là mình quán tưởng, mình lễ lạy, mình thiền định, mình trì chú, vân vân, rất là nhiều pháp môn mà tự chúng ta có thể thực hành được. Thì cái điều quan trọng là ẩn ở sau cái động cơ của mỗi một cái pháp hành như vậy, đó là một cái động cơ đúng đắn để chúng ta có thể phát khởi cái bồ đề tâm. Thì khi mà thầy nói rằng là phải cần có một cái động cơ đúng đắn để khởi phát tâm bồ đề, nghĩa là cái động cơ dẫn dắt chúng ta thực hành pháp không chỉ vì lợi lạc của riêng bản thân chúng ta, mà chúng ta phải nghĩ đến tất cả các chúng sanh trong cái cõi khổ đau của luân hồi sinh tử này. Khi mà thầy nói mà chúng ta thực hành Phật pháp mà chỉ nghĩ đến bản thân mình để làm sao mà thực hành để cho mình có sức khỏe tốt hơn, hoặc là cái công việc của mình nó được thuận lợi hơn, vân vân, thì đó là một động cơ không có đúng đắn, nó có mang phần ích kỷ, chỉ nghĩ đến riêng cái lợi ích của bản thân chúng ta. Nhưng mà khi chúng ta có cơ duyên thực hành Phật pháp mà mình có cái động cơ nghĩ rằng là tất cả các chúng sinh đang ở trong cái biển khổ đau này, trong cái luân hồi sinh tử này đều là cha là mẹ, và đã có những cái sự chăm lo tốt lành như là những người cha người mẹ trong đời này của chúng ta. Mình nghĩ đến cái tình thương yêu đó, mình nghĩ đến cái sự đền đáp báo đáp đó, thì mình sẽ phát một cái nguyện rằng là hôm nay con có cơ hội thực hành Phật pháp thì con sẽ đem cái pháp hành này thực hành làm sao để mà có được cái lợi lạc, để đem được hết tất cả các chúng sanh đó mà mình coi như là cha là mẹ của chúng ta thoát khỏi khổ đau, thoát khỏi sinh tử luân hồi. Thì với cái mục đích như vậy thì chắc chắn rằng là khi mà chúng ta thực hành Phật pháp thì cái lợi ích mà chúng ta có được nó sẽ tự động nó đến không chỉ cho bản thân chúng ta mà còn cho tất cả mọi người. Một cái động cơ chân chính là nghĩ đến lợi lạc của tất cả chúng sinh, đem tất cả chúng sinh đến được cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà.
when we practice generating Bodhisattva mind, so that ways we can practice. And then secondly, what Dhamma means, which ways works, so we need, which is very, very important to understanding, not to misunderstood. So Dhamma means all the phenomena, all the evidence, which is called Dharma. But generally, this term Dharma means Buddha giving teaching, that's called Dharma. Dharma is we need thinking, which is like medicines. So all our practitioners, we can think like we are say patients. So what kind of sickness we have? So we have 5 defilement. So Buddha giving teaching to us, 84,000 different Dharma teaching. So essence of this antidote, which is how to in order to reduce 5 defilement. So that's called Dharma. And then blessings combined together. You know? Sometimes people think, so my hand putting under your head, so I can heal, I can liberate, and there's no such thing. You know? So if you have genuine devotions, man, that can able to beneficial, but not really. You know? So which is an extraordinary blessing, whatever you receiving teaching, precious teaching from teachers. So you can use this method. And when you can practice, so you can in order to reduce your past, present, future, all negative karma result, and then you practice. So that is real actual blessings. So sometimes people are thinking like, oh, I need his holiness, Dalai Lama, his holiness, Karmapa, his such a very, very high Lama, that when I meet, that can able to purify my negative karma. So won't talk that way. So it's even Buddha himself says. So I give you introduction how to go enlightenment. So if you going or not, up to actually in your hand. So Karmapa cannot help you hold in your hand, take into enlightenment. Dalai Lama cannot able to hold your hand, take into enlightenment. Not. That depends on our negative karma. So we all need to work hard. Our physically and mentally and spiritually also we can need to put together and we need able to purify. So that reason then very, very important to back to everything. Practice. So without practice, no matter how much you meet in high lamas, so sometimes good, but sometimes not really good. You know? If you are too close, then you can see of the fault and then criticizing, you lost your respect, you know. So that's the way you can practice everything. And then sometimes we go into like place, like Buddha birth place. Once time been already, that's good enough. You know? Doesn't mean that Buddha birth place can taking you enlightenment. Buddha enlightenment place can taking you enlightenment. No work that way. You know? Homage is very good. But if you go always, then you have no time to practice. If you have no also, then you can see many different that can also interfere all your practice. So therefore, there is no point to go too many times. So just once time see that is that enough. So main important, very, very important. Need back to practice. So we can from beginning when you enter the Dharma to until now, we need in order to examine like my body, my speech, my mind, my anger, my emotions, we need to examine how to we can in order to reduce. So that is called Dharma. So if we practice Dharma, we can develop more anger, more jealousy, more pride, and more all the Buddha this 5 defilement. Dharma nothing wrong, but then we are not doing all right. So doing wrong things Dharma. Against Dharma, so that's not good. So we need in order to practice that way. Và tiếp theo thầy muốn nói thế nào gọi là pháp, vì khi mà thường thì chúng ta cứ hay nghe rằng là chúng ta cần phải thực hành pháp. Thì pháp là gì? Thì thường thầy nói có 2 cái định nghĩa, mọi người có thể đọc trong sách để thấy rất là rõ. Pháp mà nói chung đó là chỉ vạn pháp, tất cả vạn vật chúng ta có thể gọi chung là pháp,
Tuy nhiên khi mà chúng ta nói việc thực hành Pháp thì Pháp ở đây chính là những lời Phật dạy. Những lời Phật dạy chúng ta gọi là Pháp, và chúng ta thực hành những cái lời Phật dạy như vậy. Và đó chính là cái phương thuốc để giúp chúng ta chữa trị đi những cái độc tố trong con người chúng ta. Thì Đức Phật đã truyền dạy lại 84.000 pháp môn cho hậu thế đời sau, để mỗi người phù hợp với một căn cơ chúng ta có thể chọn được một pháp môn phù hợp. Tuy nhiên tất cả những cái pháp môn Đức Phật đã truyền dạy lại thì mục đích chung vẫn là để đối trị lại, để làm sao cho tham sân si kiêu mạn ganh tỳ, những cái độc tố trong bản thân mỗi con người chúng ta qua cái việc thực hành pháp đó phải được giảm trừ đi. Thì khi mà nói rằng là thực hành pháp chúng ta cần có được một cái sự gia trì, thì phải hiểu đúng đắn thế nào là một cái sự gia trì. Khi cái hành động bên ngoài, nhiều người nghĩ rằng chúng ta gặp được một vị Lama cao cấp, gặp vị thầy đặt sâu chuỗi hay đặt tay lên đầu chúng ta, thầy nguyện chú thì mọi người nhận được một cái nguồn lực gia trì, và như vậy thì có thể giúp cho chúng ta có thể đạt được giải thoát, đạt được giác ngộ rất là nhanh chóng. Thì cái suy nghĩ đó thì nói là không có chính xác. Mình phải cần hiểu rõ thế nào gọi là nhận được một cái nguồn lực gia trì. Khi mà chúng ta có cơ duyên gặp một vị thầy, lắng nghe giáo pháp của ngài, thông hiểu cái giáo pháp đó, đưa cái giáo pháp đó vào áp dụng trong cuộc sống thực hành, và cái giáo pháp nó giúp cho chúng ta giải trừ được những cái độc tố trong người chúng ta, giúp cho những cái xuất tình tiêu cực nó giảm đi, và chúng ta đạt được cái lợi lạc, đạt được cái giải thoát. Đó mới là một cái sự mà thầy nói là cái sự gia trì chân chính. Còn khi mà chúng ta gặp một vị Lama cao cấp tên tuổi, nhưng mà chúng ta chỉ đón nhận cái gọi là cái lực gia trì, cái hình thức bên ngoài như vậy, thì rồi về chúng ta không có thực hành pháp và nghĩ rằng như đó là đủ rồi, thì thực sự là một cái sự hiểu lầm rất là lớn. Tất cả những cái điều mà chúng ta có thể có được lợi lạc thông qua pháp hành chính là phải việc nghe hiểu và áp dụng Phật pháp vào trong đời sống chúng ta. Ngay cả Đức Phật cũng nói rằng là ta đã chỉ cái con đường đạt đến giác ngộ giải thoát, còn việc có đến được nơi đó hay không chính là vào bản thân của các con. Như vậy thì dù là Đức Kamapa có thị hiện thì cũng không thể nào nắm tay mà dắt chúng ta đi đến được với giác ngộ giải thoát. Việc chứng ngộ hay là việc đạt được những cái kết quả, tất cả đều phụ thuộc vào cái thân khẩu ý của chúng ta. Chúng ta đưa toàn tâm toàn ý vào cái việc thực hành như thế nào. Việc mà chúng ta có cơ duyên đi đến những thánh tích và gặp được các vị Lama cao là một cái điều rất là tốt. Tuy nhiên nó lại có một cái mặt tiêu cực, đó là nếu mà chúng ta không có một cái nhìn thấu suốt và một tâm vững vàng mà ở gần các vị Lama, thì nhiều khi chúng ta lại thấy những cái điều mà mình nghĩ đó là những cái điều tiêu cực, mà những cái đó lại dẫn đến nhiều cái làm cho chúng ta xoay chuyển tâm thức, làm chúng ta thối tâm đi. Thì đó là cái mặt tiêu cực khi mà chúng ta tiếp xúc với những vị Lama cao cấp khác. Rồi đi khi mà chúng ta có cơ duyên đến được các thánh tích, chẳng hạn như là nơi Đức Phật đản sanh vân vân, là một cơ hội rất là tốt để chúng ta có thể chiêm ngưỡng những cái nơi thánh tích như vậy. Nhưng mà không có nghĩa là chúng ta đến thánh tích xong là chúng ta có một cơ duyên giải thoát rất là lớn mà mình không cần phải thực hành pháp. Do vậy là nếu trong đời chúng ta có cơ hội đến được thánh tích rất là tốt, nhưng mà một lần đến thánh tích cũng đã đủ, dành cái thời gian còn lại để mà chúng ta thực hành pháp. Và tất cả mọi việc đều dựa vào cái sự nỗ lực của bản thân chúng ta. Luôn luôn cố gắng rằng hãy quán xét tâm ý của mình để xem rằng là cái việc thực hành của mình sau khi nhận pháp mình có hiểu không, mình có thực hành đúng hay không, những cái xúc tình tiêu cực trong bản thân chúng ta có giảm đi hay không, hay là khi mà mình biết đến các thầy, mình biết đến pháp mà một thời gian dài sau rồi thì những cái gọi là tham sân si hay là những cái kiêu mạn ganh tị trong người chúng ta nó chẳng giảm bớt, nhiều khi nó còn bùng phát nhiều hơn. Thì mình luôn phải quán xét tâm thức, và đó là cái cách mà mình phải hiểu về pháp và cái cách mà chúng ta thực hành Phật pháp. So, yeah, so which is very, very important. Always main important topic, which is back to everything is which is practice, you know. So each time I'm coming here, I'm really looking forward to come here. Why? Because all of you, I believe, also very strongly, genuine practitioner and always good practitioner. So in Vietnam, how many learned, how many Buddhist
groups, but I'm not build up my ego, but I can say I think best groups are group practitioner groups, you know. So I can see that. Why that? So I don't have any discrimination or divider to all the lunatics, but individually we all have each responsibility, you know. So our lunatic is which is a practitioner lunatic. So that reason you know what I say. So I say always, don't ever lama window shopping. You know? Doesn't mean I hate lamas each other. No, not like this. So equally entirely same. All the lineage, such as Kagyu, Magelo, all same. But what are my concern to you? So if you go here, there are too many lamas and receiving too many teachings, so you won't have chance to practice because you busybody go here, there, no chance to practice. So if you follow one lineage very strictly, you practice Dharma, you can get definitely good result. You can see cause of results, you know. So that's the reason I'm talking about no Lama window shopping. Encourage all of you. So don't misunderstanding. So I have discrimination that you follow me, so that means not allowed to follow other lamas. Not like that at all. So don't misunderstand that. So just I encourage giving my experience, my right directions. So then you want to follow or you don't want to follow, up to your hand. You know? We are living independently. So therefore, so you can practice that way. And then if you want to follow like high names, then wrong person. I don't have any holiness name, I don't have eminence name, just I'm simple Buddhist monk, just an ordinary monk, you know. So, but I sharing my sincere experience and knowledge. I'm really not knowledgeable, but whatever I know, I sharing very sincerely, all of you. So hopefully you can follow that, and that can, hopefully you can get something beneficial. Khi mà thầy nói nhiều đến các vấn đề mà chúng ta tại sao cần phải thực hành pháp, thì tất cả mọi con đường đều quay trở về cái điểm chính cốt lõi, đó là phải thực hành. Và khi mà thầy về Việt Nam, thì về đây thì thầy thấy rằng là những đệ tử, những Phật tử ở đây thực sự là những cái người hành trì rất là tốt. Thầy rất là cảm kích về điều này. Ở Việt Nam thầy biết rằng có rất là nhiều dòng phái và có rất là nhiều những cái đạo tràng, những cái nhóm thực hành. Thì không phải là mình tự khen mình, nhưng mà thầy không có nói quá khi mà thầy biết rất là nhiều nhóm. Nhưng mà cái nhóm đệ tử của chúng ta ở đây là những người thầy nói công tâm, có cái sự thực hành rất là tinh tấn, rất là tốt hơn so với những cái chỗ nơi khác. Thì thầy không phải có ý phân biệt ở đây, nhưng mà thầy muốn nói rằng là chúng ta đừng có thầy gọi dùng một cái từ tiếng Anh là chúng ta đi lama shopping nhiều quá, chúng ta đừng có lang thang và gặp gỡ hết đến vị thầy này và vị thầy kia, rồi cứ hệ pháp hội này rồi pháp hội kia, rồi chúng ta cứ lại đi nghe đi dự. Cái việc mà chúng ta đi pháp hội và đi lama cũng mất thời gian của chúng ta rất là nhiều, mình không có được cái thời gian để mình đưa vào cái việc hành trì của chúng ta. Thì khi mà chúng ta có thời gian thì mình nên dành cái thời gian đó để mình đi theo một cái dòng pháp, mình thực hành cho thật tinh tấn, thì cam đoan rằng là chúng ta sẽ có được một cái lợi lạc rất là lớn. Thì tất nhiên thì mọi người đừng hiểu lầm ý của thầy. Thầy nói rằng là khi đã theo thầy rồi thì không được phép để đi theo những cái vị thầy khác, thì không phải ý nói như vậy. Thầy chỉ nói rằng là mọi người hãy lựa chọn và hãy suy xét để chọn lựa một cái dòng pháp, một vị thầy. Và khi mình thấy rằng là cái vị thầy nào, cái dòng pháp nào đã phù hợp thì chúng ta nên dành toàn tâm toàn ý để thực hành. Có như vậy thì mới có được lợi lạc. Đó là cái kinh nghiệm của bản thân thầy muốn chia sẻ đến tất cả mọi người. Thì thời buổi này thông tin rất là nhiều, và cái điều kiện để mọi người có thể tiếp xúc được và các vị thầy khác cũng rất là lớn. Thì
tí. Thì cái việc mà chúng ta có cái cơ hội lựa chọn là đi theo một cái dòng pháp nào hay một vị thầy nào là nó rất mở rộng ở cái thời điểm hiện nay. Do vậy chúng ta hãy cố gắng lựa chọn và chúng ta đi theo, và đã theo thì thầy khuyên rằng hãy đi theo một dòng truyền thừa và thực hành cái dòng pháp cho đến nơi đến chốn. Thầy nói rằng là không có nhiều lắm những cái kiến thức, những kinh nghiệm, và thầy cũng không có được những cái danh phận như những cái vị thầy cao khác. Tuy nhiên thì tất cả những cái gì thầy chúng ta có được thì sẵn sàng sẽ chia sẻ đến mọi người với toàn tâm toàn ý, để thầy mong rằng là tất cả mọi người khi đã nghe pháp thì phải hiểu, và khi hiểu thì phải đưa vào thực hành để chúng ta thật sự nhận được cái lợi lạc cốt lõi của cái pháp hành của chúng ta. Và thầy có những cái lời này để mong muốn rằng mọi người thật sự có được cái lợi lạc trong cái việc hành trì của mình. So that how to say, just how to say, I'm giving advice to or my teaching, whatever we call it. So now we are going to focus on Buddha Amitabha Pure Land, so which is a very, very important part when we practice Buddha Amitabha. So why I'm saying this, sometimes people practice Buddha Amitabha Pure Land, but I have no idea, and which is very much blunt fact, and then practice. So close eye, Namo Ayida, Namo Ayida, especially and when you have something dot and physically or mentally not smooth, then homage, like burning incense or rushing up. So and what Buddha Amitabha holding, what Buddha Amitabha gesture, which ways of walks have more familiar and practice. Genuine devotion is good, but bluntly devotion is not strong. So sometimes doesn't work. So then you disagree, or Amitabha negate, no working, thinking that way. So I can see many people sometimes do something, pray hard, and then this is not successful, not that powerful, no need to know. That's because lack of the understanding, and then problems, so give up. So not like this. It will be understanding very precisely how to walk, how to weaken homage. So then that instantly get a result or instantly not get a result. So continue with homage, you can get a result. So if you not understanding, so then prayer homage. So even constantly not get a result, so you can continue prayer. So therefore, then which is very important to understand it. Và trở lại cái chủ đề chính của ngày hôm nay là thầy sẽ hướng dẫn về 4 cái nhân tái sinh cõi tịnh độ. Cái bài này nó liên quan đến cái pháp hành của thực hành Phật A Di Đà. Thì thầy thấy rằng là ở Việt Nam chúng ta thực hành về pháp Phật A Di Đà rất là nhiều, nhưng mà nhiều người thì khi hỏi ra thì có vẻ là không có hiểu rõ lắm cái pháp hành này. Chúng ta có cái niềm tin nhưng mà lại thiếu đi cái sự sáng suốt. Thầy nói rằng là chúng ta có cái niềm tin, có cái lòng sùng mộ là điều rất là tốt, nhưng mà cái lòng sùng mộ phải có được cái trí tuệ để chúng ta hiểu cho rõ cái pháp hành của mình. Chứ nếu không thì cứ nhắm mắt rồi là cứ lao vào niệm Phật rồi rất là sùng mộ, nhưng mà không có hiểu và không có biết được cái cảnh giới của Ngài, không có hiểu được Đức Phật A Di Đà màu sắc ra sao, rồi những cái trang phục hay là những cái ấn quyết của Ngài như thế nào, vân vân. Thì khi mà thầy nói rằng là chúng ta không có cái sự hiểu rõ về pháp hành, rồi mình cứ lao vào thực hành, rồi khi mà có những cái khó khăn xảy ra trên con đường thực hành pháp thì mình không có biết cách giải quyết, rồi chúng ta dễ thối tâm và lại xoay chuyển đi vào những cái pháp khác. Thì cần phải có sự hiểu rõ cái pháp hành trước khi chúng ta thực hành. Thì đây là cái cơ duyên để thầy giới thiệu về cái pháp hành, gọi là chúng ta phải hiểu rõ 4 cái nhân để mà có thể tái sinh vào cõi tịnh độ. So firstly, understanding how to walk when we pray to Buddha Amitabha Pure Land. And secondly, which is very important, true understanding and visualization. So like what color, what shapes, and what gesture, like accordingly we can talk about and Tibet Buddhism, Buddha Amitabha, so which is a red color, and both hand, which is
meditation gesture, right as a top, left as a bottom, holding the begging bowls. So sitting, which is 7-point Vajrayana posture gestures. And then red color, wearing yellow full ordinations, rocks, so you can understand it. And then Chinese ways, also Mahayana ways, you can visualization Mahayana ways. If you don't have a familiar and all this visualization, so talk about during the Bardo stage. So each step has different visions when we can see. So even you practice now this lifetime, so when you can see Buddha Amitabha visions, if you don't know what it looks like, so many terrifies Buddha Amitabha. So you can think, oh, that evil. So you are scared possible to Buddha Amitabha. So now you practice Buddha Amitabha, if you are familiar Buddha Amitabha, so then you can think, oh, that's my yadam. I practice a long time. So this Buddha Amitabha. When you recognize instantly, then your mind and the Buddha Amitabha mind turn into inseparable. So then you are direct liberating to Buddha Amitabha field. So therefore, then very, very important to understanding very clearly. And I can tell you one story. A long time ago in Tibet. So one father has one single child. So that daughter. Father is which is artist. So he drawing tanka. So 100 deities, so raffle deities, tanka. When he drawing, so that daughter was born in the tiger ear. So then woman body and tiger face, that deity, when he drawing, so that time, then daughter asked, what deity you drawing? So then deity told her, so he understanding the Dharma. And when you died, so firstly you can see that as your deity, so tiger, because you was born in the tiger ear, so you can see tiger face firstly. So when you recognize that, so then not need to go next part of step. So when she always thinking that, and the father giving idea to she can keep in her mind. So when she was passed away, so then one lama can also able to see that. So that can beneficial to her, no need to go next part of steps. So when she can see that vision, so she will also liberating, and that turn into peaceful deity, raffle deities. So no need to go next part of step. Even here one time, that much beneficial. So when we practice visualization and we understand it, so of course how much beneficial. Và như vậy thì thầy sẽ giới thiệu cho chúng ta nghe về cái việc mà thực hành pháp này để mình hiểu, và trong cái việc cầu nguyện của chúng ta để chúng ta có được cái lợi lạc. Chẳng hạn như là về hình tướng của Đức Phật A Di Đà. Nếu mà nói theo Phật giáo Tây Tạng thì Đức Phật A Di Đà có cái sắc tướng của ngài màu đỏ, tay bắt ấn thiền định, và tay trái ở dưới, tay phải ở trên, mặc áo tăng sĩ vàng, vân vân. Còn nếu mà theo Đại thừa Phật giáo ở đây thì cũng có hình tướng của Đức Phật A Di Đà theo cái chùa các kiểu ở đây mà chúng ta cũng đã từng thấy. Thì cái việc mà chúng ta chọn lựa một hình tướng như vậy để mà thực hành nó giúp cho mình sẽ rất là quen thuộc với hình tướng của ngài, với sắc tướng, với ấn quyết trang phục của ngài, vân vân. Để làm gì? Thì cái lợi lạc là khi mà chúng ta phải lìa bỏ thân xác này đến cái phần mà gọi là Bạc Đô, tức là cái cõi trung ấm. Thì khi mà chúng ta lìa bỏ này, bước vào cái cõi trung ấm như vậy thì rất là nhiều những cái hình tướng của các vị bổn tôn, vừa an bình vừa phẫn nộ hiện ra. Thì nếu mà chúng ta chỉ thực hành mà không hề biết đến hình tướng của ngài, mà vào lúc đó chẳng còn cái thân mà chỉ còn cái tâm thức đang lang thang như vậy, mà bất chợt gặp cái hình tướng của ngài, nhiều khi chúng ta sẽ không biết ngài là ai và chúng ta lại bỏ chạy, thì chúng ta sẽ bị tái sinh vào cái cõi không tốt đẹp. Nếu mà trong cái cuộc sống này chúng ta thực hành và chúng ta quen với hình tướng của ngài, quen với sắc tướng của ngài, khi mà cái cõi trung ấm nó hiện ra như vậy với đủ dạng hình tướng mà chúng ta nhận ra được, đây là vị bổn tôn, con đã có thực hành ngài, quán tưởng ngài rất là rõ ràng trong lúc con còn sống, thì khi lúc đó chúng ta quy ngưỡng đến Đức Phật A Di Đà, lập tức là chúng ta có thể tái sinh về cảnh giới của ngài. Và như vậy thì
nó lại phụ thuộc rất là nhiều vào cái việc luyện tập hàng ngày của chúng ta. Khi mà mình thực hành, chúng ta luyện tập để làm quen với cái hình tướng, sắc tướng, cái sự quán tưởng như vậy. Thì có một câu chuyện nói về cái việc lợi lạc mà chúng ta cần phải quán tưởng rõ ràng cái sắc tướng, cái hình tướng của các vị bổn tôn. Đó là ở Tây Tạng thì có một cái người họa sĩ này có một cô con gái còn bé. Thì trong lúc ông ta thực hành một cái phần vẽ những thăng ca của 100 vị bổn tôn an bình và phẫn nộ, thường là những vị này sẽ hiện ra trong cái cõi trung ấm khi mà chúng ta lìa bỏ thân xác. Thì lúc mà vị vẽ đến một cái vị bổn tôn có cái hình đầu con cọp, thì cái cô gái chạy đến hỏi rằng là cha đang vẽ cái gì. Thì người cha giải thích rằng là đây là một vị bổn tôn với cái hình tướng có cái đầu giống con cọp, giống như cái năm sinh của con, tức là cái cô con gái sinh năm tuổi con cọp. Và một thời gian sau thì cô gái này bị bệnh mất. Thì khi cô bé mất đi cũng không có thực hành pháp, nhưng mà vì lúc mà người cha vẽ cái hình tướng đó và giải thích thì cô ấn tượng và nhớ được rõ ràng cái vị bổn tôn với cái đầu cọp như vậy. Và khi mà trong cái cõi trung ấm vô vàn những cái bấn loạn xảy ra như vậy, thì cái vị bổn tôn xuất hiện với cái đầu cọp, lập tức cô nhớ ngay là đây là một cái vị bổn tôn dưới hình tướng phẫn nộ. Thì khi mà nhớ lại lời cha đã dạy như vậy, lập tức cô quy ngưỡng cái vị bổn tôn này và cô được tái sinh vào cõi tốt đẹp. Thì một vị Lama đã nhìn thấy được những cái sự kiện này và kể lại rằng khi mà trong đời sống hàng ngày, để minh chứng rằng nếu chúng ta thực hành và có quán tưởng bổn tôn một cách rõ ràng thì cái lợi lạc sẽ rất là lớn cho chúng ta. So with understanding and practice, very important. So without practice, so when you need, you practice. When you don't need, no practice. So that's not good enough, you know. So that is really unstable. I can show you sometimes, you know, in Australia. So I can not talk about in front of you. So here practitioner much better to other developed countries like Australia or other countries, because they are very much relaxed and good conditions. Living here, so many different experience, situations, so understanding. So then Dharma is a very, very precious understanding. And sometimes when I stay in the city center and looking my window view and from the garden have a Ganyan statues, you know. And some people, whoever have problems coming in from Ganyan, burning incense, like pray hours and cry, talking to Ganyan like Bhajana, no? That way is pray. So then later better situation, so then also couple more despair. So again, problem come back. Then also, Sifu, can you help me? I have problem my son, problem my family, problem my business, problem my health, and then again start praying. And very touching up, you know, like Namo Kani Pusam, very essence. So then again better, then you forget, no need to Sifu, no need to Kanyan, no need to Dharma. Then again despair, you know. That's some practitioner, then no good. So not stable, no? It can be also dangerous. So therefore, then practice stable practice, which is very, very important. No matter good condition or not good conditions, always good practice. So then no matter whatever happens, because Buddha says everything is impermanent, you know, not unchanging world. Our life is a changing world. So you can see, some people just morning walk, afternoon also turn into dead body, you know. That much impermanent our body. So noble rich turn into possible to poor beggar. Poor beggar turn into possible to noble rich, you know. That reason Buddha said everything is a changing world, not unchanging world. So we need understanding. So doesn't mean you have everything, you are good condition, everything is continually that stable life. Not work that way, you know. So that reason Buddha was Prince Siddhartha. So he walked to upside and the palace, so he can see so many people suffering, so many people sick, so many people died, and so many poor people. So then he think, what for I living in the king's positions? So then he's very deeply renunciation to samsara.
So then he's taking hands up, taking ordinations, went to from a stupa, cutting hair, and then he went to practice 4 times. So he understanding that way, you know. So we have everything, so that means that time, so we have more great opportunities to need more practice and more proposing. So that is, I can say, most lucky person. Most really is like best chance. Và có một điều thầy muốn nói rằng là cái việc thực hành cho nó ổn định, chúng ta giữ được cái sự ổn định trong thực hành cực kỳ quan trọng. Chúng ta phải có được cái sự thực hành tinh tấn, và không phải cái việc thực hành nó lại phụ thuộc vào cái ý thích của chúng ta. Khi mình thích thì mình thực hành, mình không thích thì không thực hành. Rồi khi một chút gì đó hoàn cảnh nó không có lợi thì là chúng ta lại bỏ cái việc thực hành của chúng ta. Đó. Thì nếu mà nói về hoàn cảnh thì thầy thấy rằng là ở Việt Nam mình so với các Phật tử của thầy ở Úc thì cái điều kiện của chúng ta ở đây cũng có nhiều những cái điều kiện khó khăn hoàn cảnh, nhưng mà thực hành ổn định và tốt hơn so với nhiều Phật tử ở Úc. Một cái ví dụ câu chuyện này hay kể đó là ở phòng thầy là hướng ra nơi cái sân vườn có một bức tượng của Quan Thế Âm. Thì ở đó là thầy cứ thấy có một cái người Phật tử đó chạy tới xì sụp lại đốt nhang và ngồi cả tiếng đồng hồ để mà cầu khẩn xin xỏ Đức Quan Thế Âm, rất là nhiệt tình, không biết có chuyện gì. Thì sau đó hỏi ra là nhà con đang có vấn đề này, vấn đề kia khó khăn và mong Đức Phật, Đức Quan Thế Âm mong thầy giúp đỡ. Thì sau đó thì thầy cũng gia trì cầu nguyện và hướng dẫn, và cuối cùng thì mọi việc nó tốt đẹp. Nhưng mà khi nó vừa tốt đẹp xong thì cô đã biến mất và chẳng bao giờ thấy xuất hiện ở chùa. Rồi cho đến khi một thời gian dài sau, mấy tháng sau, thì tự nhiên thầy ngồi trong phòng nghe cái tiếng rồi xì sụp lại ở ngoài cửa, thì thực ra thì đúng cái cô đó lại quay trở lại đốt nhang và lại van xin Đức Phật là giúp con, không biết cái chuyện gì đó. Thì hỏi ra thì lại là nhà con có hoàn cảnh này khó khăn, hoàn cảnh kia, bệnh tật sức khỏe đủ thứ chuyện hết. Và thầy cũng từ bi gia hộ giúp đỡ cho đến khi mà vừa cái hoàn cảnh khó khăn nó đi qua rồi lại biến mất luôn, là quên mất thầy, quên tổ, quên cả pháp hành, quên cả Phật pháp luôn. Thì những cái dạng như vậy thì nói là nó không có đem lại cái lợi lạc. Mình đến với Phật pháp là mình phải làm sao có được cái sự ổn định trong cái việc thực hành của mình. Và cái việc thực hành đó thì nó bất kể cái hoàn cảnh chúng ta khó khăn hay thuận lợi, giàu hay nghèo, khổ đau bệnh tật hay đang mạnh khỏe, chúng ta cũng luôn nhớ đến Phật pháp và luôn nhớ đến cái pháp hành để chúng ta đưa cái việc thực hành vào trong cái đời sống hàng ngày. Thì thầy nói câu chuyện mà mọi người đều biết, đó là Đức Phật trước khi thành Phật ở đời này là Thái tử Siddhartha đã đi có cái cơ duyên đi ra ngoài cổng thành, khỏi cái hoàng cung mà gọi là mọi phú quý vinh hoa êm ấm của mình, và thấy cái cuộc sống thật ở ngoài. Con người đã khổ não, bệnh tật, đau ốm và lìa bỏ trần gian như thế nào thì Ngài thấy rằng là thật là chẳng có nghĩa lý gì khi mà sống cuộc đời ở trong hoàng cung rồi cuối cùng cũng kết thúc như vậy. Đó, như vậy là Ngài đã quyết tâm từ bỏ cái cuộc sống hoàng cung rồi thoát ra ngoài để mà dấn thân vào con đường thực hành để đem lại cái hạnh phúc cho bản thân mình cũng như là cho mọi người. Thì thầy nói rằng là trong cái cuộc sống chúng ta không phải lúc nào cũng có được những cái điều kiện thuận lợi, nhưng mà chính những cái lúc khó khăn mà chúng ta có thể đưa vào trong cái việc thực hành thì đó mới chính là những thời gian tốt đẹp nhất. Mình luôn giữ được cái pháp hành của mình bất kể hoàn cảnh, và có như vậy liên tục thực hành thì kết quả nó sẽ đến với chúng ta, những cái lợi lạc lớn lao nó sẽ đến với chúng ta. Okay, so now which is four powers method of Buddha Amitabha Land. So first, the support of visualization, the pure land, and the second one, which is accumulating merit of purify all the past, present, future obscurations. Third one. Generating bodhisattva mind. Fourth one, which is circumsistence, pure prayers, aspiration, past, present, future, whatever we've done. All this dedication, that accumulation merit combined together, and the dedication to all the 6 realms, and particularly in the 3 low realms. So, which is that is 4 powers of Buddha Amitabha Land.
So after that, I like to explain each part. Thì khi mà nói đến cái thực hành 4 nguyên nhân, 4 cái pháp, 4 cause of Barom. 4 cái nhân để chúng ta thực hành và có thể tái sinh vào được cảnh giới của Đức Phật A Di Đà. Thứ nhất là chúng ta phải có cái sự cầu nguyện, cái sự mong muốn mãnh liệt để mà có thể tái sinh vào được trong cõi Phật A Di Đà. Thứ hai là chúng ta phải liên tục tịnh hóa đi những cái ác hạnh của chúng ta còn sót lại. Thứ ba là mình cần phải khởi phát được một cái tâm Bồ đề mạnh mẽ. Và thứ tư là mình hồi hướng mọi cái công đức của chúng ta có được cho khắp chúng sanh 6 cõi, đặc biệt là 3 cõi thấp. So the first one. So many people think and the Buddha Amitabha Pure Land means so going to another planet or rebirth and another country, or not like this. Buddha Amitabha Pure Land. Buddha Amitabha Pure Land, which is a pure land, which means with a pure mind. So what impure mind? So when we have all those creations, particularly this defilement and not yet purified, so that means impure. So when we complete purified all those kind of creations, so that means then all our mind turn into pure. So we don't have during that time physically form. So which ones we need to be reborn Buddha Amitabha Pure Land? Only mentally. So not physically form. So when we reach Buddha Amitabha Pure Land, so that means complete all the five defilement is purified. And that means that physically, mentally, we don't have any sufferings. So pure land. So that means, but Buddha Amitabha and Sadhana says, so all many different Buddha Amitabha Pure Land practice, but Buddha Amitabha Pure Land, even you are not complete purify all the five defilement, so still you can able to go Buddha Amitabha Pure Land. So that reason we can practice Buddha Amitabha easier. So if we need to complete purify five defilement, so very difficult, you know. So therefore, then we need understanding, and then we always imagine visualization Buddha Amitabha Pure Land, think Buddha Amitabha Pure Land. That way we can practice. Và khi nói rằng là chúng ta muốn tái sinh về một cái cõi tịnh độ, thì khi mà nói tịnh độ không có nghĩa là một cái nơi chốn vật lý xa xăm nào, mà khi mà nói đến tịnh độ, chứ chữ tịnh thì giải thích tới đây, chữ tịnh độ tức là cái chữ tịnh tâm, tức là cái tâm thức của chúng ta đã hoàn toàn thanh tịnh. Khi mà chúng ta vẫn còn những cái ác nghiệp ác chướng trong cái dòng tâm thức của mình, thì lúc đó là cái tâm chúng ta vẫn còn bất tịnh, chưa phải là thanh tịnh. Và khi mà đã thanh tịnh hóa hết rồi, mà khi đã thanh tịnh hóa hết nghiệp chướng, cái tâm chúng ta đã tịnh rồi, thì lúc đó chúng ta sẽ ở trong một cái cảnh giới gọi là tịnh độ của Đức Phật, hay mình gọi là tái sinh được vào cảnh giới của các ngài. Thì đối với cái cảnh giới tịnh độ của tất cả chư Phật thì đòi hỏi một cái người thực hành pháp cần phải tịnh hóa đi mọi những cái ác nghiệp ác chướng còn sót lại, rồi sau đó chúng ta mới được tái sinh vào cảnh giới của các ngài. Tuy nhiên đối với cảnh giới tịnh độ của Đức Phật A Di Đà thì mặc dù rằng chúng ta chưa có thể nào tịnh hóa hết đi những cái ác nghiệp ác chướng ngay trong một cái kiếp đời này, nhưng với một cái ước nguyện mạnh mẽ và với cái phát nguyện của ngài thì chúng ta vẫn có thể tái sanh được vào cảnh giới gọi là cảnh giới tịnh độ của Đức Phật A Di Đà. Do vậy là khi mà cái pháp môn A Di Đà là một pháp môn mà chúng ta tương đối dễ thực hành để có thể tái sanh vào cảnh giới tịnh độ của ngài, hơn hẳn so với việc mà chúng ta ước mong tái sanh vào cái cảnh giới tịnh độ của những Đức Phật khác. So one time when we reborn Buddha Amitabha Pure Land, so that means we are not longer need to coming back to and the samsara. So complete pacifies all the sufferings, and same time not just pacifies negative karma. So same time we earn so much accumulation merit. So when you are rich, so then Buddha Amitabha Pure Land, so we can able to liberating many limitless sentient beings. And then whatever you're wishing, everything is coming, and you're mentally
thoughts coming in your mind. So we don't need to physically work hard and earning salary and then you can buy. No need to all those things. So coming into your hand, everything, whatever you're wishing, whatever your thoughts come in your hand. So that much beneficial to rebirth and the Buddha Amitabha feeling. So even 1 second when you thoughts, so no negative thoughts at all. So when you reach Buddha Amitabha feeling, so all positive thoughts, doing all positive things, liberating to many numberless sentient beings, to other beings, that much beneficial. Và khi mà chúng ta đã đến được cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà thì chúng ta sẽ không có rớt tái sinh về cái cõi luân hồi này nữa, và từ đó ở đó chúng ta thực hành tịnh hóa để tích lũy được vô số công đức, và ở nơi đó chúng ta có thể vừa tích lũy công đức bằng cách là mình giải thoát được cho rất là nhiều chúng sanh. Thì ở nơi đó những cái ước muốn mình khởi lên là chúng ta có thể dễ dàng nhanh chóng đạt được, mà không cần phải như ở cái cõi giới chẳng hạn như cõi chúng ta phải làm lụng rất là cực khổ hay để dành tiền rồi mới có thể có được những cái điều mà mình ước muốn. Còn ở đó chỉ cần một niệm khởi lên là chúng ta đã có được rồi. Thì khi mà nói lên cái sự nhanh chóng như vậy, thì khi mà một niệm khởi lên từ cái niệm tốt lành, muốn giúp đỡ, muốn giải thoát cho chúng sanh, thì những cái niệm nó khởi lên lập tức chúng ta có thể hoàn thành được nguyện ước của mình. Do đó chúng ta có thể tích lũy được vô số công đức. Đó là cái sự thù thắng của các cõi giới tịnh độ Đức Phật A Di Đà. So then especially you practice Buddha Amitabha. So for individual during that time, when you sit, when you eat, when you walking, when you sleeping, these 4 individual times. So most our life spent that 4 individual times our life. So how do you can think when you sit down? So no matter you meditation in the place, or even you stay in the office, or you working in somewhere, so you can constantly you can think your crown over the head, Buddha Amitabha, constantly thinking Buddha Amitabha, prayer for Buddha Amitabha, and then beneficial all reborn Buddha Amitabha pure land. You can focus in here. So when we practice that awareness, so when we pass away, so our mind, so we have and 8 drawers in our body. So 8 drawers closed and 1 drawer is open, 9th drawer. So this central channel, liberating drawer. So our consciousness, we are out from here. So that means that liberating drawer, we are reborn Buddha Amitabha pure land. So that reason we need to constantly think about the Amitabha here, visualization, clearly, homage, may I benefit to all other sentient beings. So I wish him to being born with the Amitabha pure land, always thinking. So when you eating, so whatever you drink, eat, so fresh food and all new things, so you can visualization with the Amitabha in your throat. So you can thinking, not just like you feeding, you looking good, you good health, not just that case. So I offering to Buddha Amitabha this. So doesn't mean you offering Buddha Amitabha is happy or fit, and not offering Buddha Amitabha hungry, not that kind. Buddha's all everything's economically. So Buddha doesn't have that mind, but when we earning accumulation merit and the concentration meditation, when you walking, so you can visualization Buddha Amitabha, your red shoulder, 1,000 petals of waters, flat moon trees, so you're thinking circle emulating to Buddha Amitabha and clockwise. When you're sleeping especially, that's very important, and the center of the heart, so you can visualization at red patterns lotus, and the top of the lotus, flat moon disc. So Buddha Amitabha about your finger, thumb size, visualization Buddha Amitabha, and then you can focusing, concentration, and then meditating, you try to sleeping. So when you build up that awareness, so that can be very beneficial. So sometimes if you are very stressful, your mind and physically, and you can focusing on Buddha Amitabha practice, then you're sleeping. So then you don't have bad dream, and also you can continue the focusing and the practice. So when you build up that awareness, concentration,
that can beneficial too. Sometimes even you have a bad dream, so sometimes you recognize, oh, I don't need to nervous, I don't need to scared, because that is dream. So once time you recognize, so then you can able to change negative turning to positive, and you can visit Amitabha Pure Land, you can visit and 6 realms, experience, if you are a good practitioner, so you can able to do that rest. So that means, so during the Bhado stage, so when we died, so during that time, when we died, that means our body completely dissolved into the 5 element. Like at the moment, our body is guest house. No? Some have a luxury guest house, some have outrageous, some have very bad conditions. No? So that depends duty of the past, present, future, all our karma. So now living in the guest house, so when we are renting out to guest house, so no longer now guest house. So just your mind. So during the dream, when you are sleeping, so whatever you have dream, and during the Bhado stage, experience exactly same, no different. So when you recognize, so you liberate it. When you not recognize, so again back to 6 wrongs, reborn again and samsara, so continue with suffering. So that is reason which is very important to practice. Và như vậy thì thầy nói rằng là trong một ngày của chúng ta đó, những cái hoạt động trong ngày của chúng ta nó thường không đi ra ngoài những cái oai nghi, chẳng hạn như là chúng ta ngồi, chúng ta ăn, chúng ta đi, chúng ta đứng, vân vân. Xin lỗi, chúng ta đi, chúng ta nằm. Đó là những cái oai nghi thường ngày của chúng ta. Và mình tận dụng trong tất cả những cái hoạt động hàng ngày của mình đưa cái pháp hành vào trong cái thực hành những cái hoạt động hàng ngày của chúng ta như vậy, để đem lại cái lợi lạc tốt nhất cho mình. Đầu tiên đó là ngồi. Thì khi mà bất kể ở đâu chúng ta ngồi thì luôn quán Đức Phật A Di Đà ở ngay trên đỉnh đầu của mình, ngay trên cái huyệt bách hội, tức là cái lỗ mở phạm thiên ở trên đầu chúng ta. Quán một đài sen, đài mặt trăng, quán Đức Phật A Di Đà, hình tướng màu sắc rõ ràng, luôn ngự ở trên đỉnh đầu để ban cái nguồn lực gia trì cho chúng ta. Thầy nói cái điều này rất lợi lạc là thứ nhất, khi mà chúng ta quán như vậy và chúng ta luôn phát cái tâm nguyện rằng là khi chết sẽ vãng sanh, sẽ tái sanh vào được cõi tịnh độ của Ngài, là lúc nào mình ngồi thì mình cũng coi như là đang thực hành, luôn luôn phát tâm nguyện, luôn luôn tập quán tưởng cho rõ ràng. Để làm gì? Đến lúc mà khi mà chúng ta chết, trên người thì có 9 cái lỗ mà thần thức nó có thể thoát ra, và khi chúng ta tập quen như vậy thì chúng ta sẽ đóng được 8 cái lỗ xấu khác và mở cái lỗ duy nhất là cái lỗ phạm thiên, nơi mà chúng ta lúc mà chúng ta còn sống vẫn luôn luôn thực hành là quán Đức Phật ngồi ngay trên đỉnh đầu, ngay trên cái chỗ đó, tập cái sự hướng tâm lên trên, để khi mà chúng ta mất đi thần thức, chúng ta đi theo cái sự gọi là cái thói quen đó để phóng vọt lên trên và thoát ra bằng cái lỗ ở trên đỉnh phạm thiên, là cái điều là cái chỗ tốt đẹp để đến vào cái cảnh giới tốt đẹp. Và khi mà đến cái ăn thì bất kể lúc nào mà mình ăn đó thì chúng ta luôn là quán tưởng Đức Phật A Di Đà nơi cổ, mà mình cúng dường cái miếng ăn đầu tiên còn tươi mới, cúng dường cho các ngài. Không phải các ngài cần cái miếng ăn, cần cái cúng dường như vậy, nhưng mà chúng ta cần phải thực hành như vậy để mình dâng cái tâm kính ngưỡng lên cho Đức Phật A Di Đà, luôn quán tưởng đến cái hình tướng và cái sự dâng trào sùng hộ trong lòng của chúng ta đối với Đức Phật A Di Đà. Tiếp theo đó là cái oai nghi là đi. Bất kể lúc nào đi thì Đức Phật luôn luôn nằm ở vai phải, luôn giữ cái hình sắc tướng của Đức Phật không thay đổi, là Ngài luôn ngồi trên đài sen, đài mặt trăng, sắc tướng màu đỏ và nằm ở vai phải. Để mình đi thì coi như là mỗi bước đi đều là một cái lần đi nhiễu xung quanh Ngài, tạo ra cái công đức liên tục cho chúng ta. Rồi đến lúc mà mình nằm đó, thì nơi tim của mình, khi nằm tức là chúng ta thường nằm nghỉ hoặc nằm ngủ đó, mà thường là về đêm, thì khi nằm xuống thì mình quán là nơi tim chúng ta có đài sen, đài mặt trăng, và trên đó có Đức Phật A Di Đà màu đỏ, và mình đặt cái tâm của mình, thiền định của mình vào sắc tướng, vào hình tượng quán tưởng của Ngài, và chúng ta sẽ đi vào trong giấc ngủ. Thì khi mà chúng ta đặt
sự quán tưởng cái tâm thức của chúng ta vào trong hình tượng Đức Phật A Di Đà để đêm như vậy, để đi vào giấc ngủ đó, thì giúp cho chúng ta có được cái giấc ngủ rất là an lành. Vì cái tâm của chúng ta nó rất là tỉnh thức ở nơi cái hình tượng của Ngài, nó không có bị cái sự mê mờ nó kéo mình vào trong giấc ngủ, và như vậy nó giúp chúng ta phát hội những cái cơn ác mộng. Rồi đến mà cái việc thực hành chúng ta càng ngày càng quen thuộc rồi đó, thì ở đây gọi là cái thực hành du già giấc mộng đó, thì chúng ta khi mà quen rồi như vậy, cái sự tỉnh thức nó đi vào trong giấc ngủ chúng ta rồi, thì đến một lúc nào đó, một giai đoạn nào đó, chúng ta có được cái năng lực nhận biết được rằng là khi mà giấc mơ tới thì chúng ta sẽ nhận biết đây là giấc mơ. Thì khi mà giấc mơ xấu nó xảy ra, mình biết dù là xấu nó cũng chỉ là giấc mơ, và mình không có bị cái sự gọi là hoảng loạn hay sự tán tâm ở trong giấc mơ. Và chúng ta còn có thể là tận dụng giấc mơ để mà tạo công đức cho mình. Khi chúng ta nhận biết được đây là giấc mơ thì tất cả những cái lỗi lầm gì mình đều có thể sám hối trong giấc mơ. Và chúng ta thậm chí thể nói rằng là chúng ta còn thể du hành đến các cõi Phật nếu mình đạt được một cái năng lực nhận biết được ở trong giấc mơ, trong cái du già giấc mộng như vậy. Rồi đến khi mà lúc mà chúng ta phải lìa bỏ cõi trần đó, khi mà cái chết đến đó, thì ngũ đại mình chắc chắn sẽ là tan rã. Và lúc đó là cái thân chúng ta ở đây thì giống như cái nhà trọ, và cái tâm thức nó dựa vào, nhưng mà đến lúc mà ngũ đại tan rã rồi thì coi như là mình rời khỏi cái nhà trọ, chỉ có cái tâm thức nó du hành vào ở trong cái cõi trung ấm. Và khi mà mình đã quen với những cái thực hành về giấc mộng như vậy rồi đó, thì lập tức là chúng ta có sẽ dễ dàng nhận ra các cõi chư Phật, nhận ra chư Đức Phật A Di Đà. Vì suốt thời gian chúng ta sống trong tất cả những cái oai nghi hàng ngày, mình đã luôn luôn thực hành như vậy. Và khi mình dễ dàng nhận ra được, vì thầy nói rằng là lúc mà chúng ta chết á, nó cũng tương quan với như khi mà chúng ta rơi vào trong giấc ngủ, nó có những cái phần giống nhau. Nhưng khi mình đã thực hành quen như vậy rồi, đến lúc mà cái chết nó xảy ra, chúng ta dễ dàng nhận biết được chư Phật, nhận biết được cõi Phật, và mình sẽ tái sinh vào trong cái cõi tốt lành, đến được với cõi tịnh độ của Ngài, mà không phải lọt trở ngược lại cái cõi luân hồi sinh tử, hay là lại đi tiếp vào những cái giai đoạn trung ấm kế tiếp của cuộc sống. So that first cause of Amitabha Pure Land. So now second cause of Amitabha Pure Land, accumulating purifier obscurations. So firstly, when we practice Amitabha, thinking always Amitabha Pure Land. Secondly, when we practice Amitabha, so which is generating and the models of our mind. So now I practice Amitabha Pure Land, practice Amitabha, so that can, so I wishing to all the Mother sentient beings, wishing to liberating Amitabha Pure Land. So thinking that way, and then with generating models of our mind, when we practice, so then this can beneficial to sub, beneficial to other sentient beings. Và đến cái nhân thứ hai, cái thực tập thứ hai là luôn luôn phải khởi phát cái tâm Bồ Đề. Vì trong hàng ngày mình đều thực tập pháp hành quán tưởng và nguyện ước để mà tái sinh vào cõi tịnh độ của Ngài, thì luôn nhớ rằng là chúng ta phải áp dụng cái pháp hành này là vì lợi lạc của khắp chúng sanh. Mình khởi phát cái tâm Bồ Đề vì lợi ích của tất cả các bà mẹ trong sinh tử luân hồi, để làm sao mà nếu chúng ta đến được cõi tịnh độ thì chúng ta cũng đem được hết tất cả các bà mẹ mà đang kẹt trong cõi khổ đau của sinh tử luân hồi này cũng đến được với cõi tịnh độ, khởi phát một cái tâm bao la rộng lớn như vậy để đem lại cái lợi lạc không chỉ cho bản thân mình mà còn cho tất cả mọi người. So in Tibetan word, which is called Dewa Jin, Dewa Jin. Dewa Jin means pure land. Why called pure land? Pure land means no suffering. So that reason called De means and comfortable. Dewa Jin, pure land. So Dewa Jin, pure land. So now I practice Amitabha Pure Land. So all the 6 realms sentient beings. So I wishing to entirely all the sentient beings, wishing to liberating Amitabha Pure Land. So then I can see how many living beings, how much suffering. So you can sometimes like imagine, you can think, like particularly in the pretty low realms, you know. And we can't see hair realms and the actual hair realms, but we can compare to and the living animal realms. So some animal realms very much living and the living hair realms, you know. You can see so much suffering.
how much human being can cheat badly and the killing and all those things. So you can see. Now you can see and the WeChat and YouTube, like how to their cheat, how to their killing. Not like feeling like living being to living beings. Sometimes, particularly in mainland China, so some cows and yaks still alive and the burning, living, still moving using gas, gas fire and burning until they fall down and killing that way. So we can see some dogs and cats and other animals. So even putting the boiling oil or boiling water and still alive, that way is a killing. So that we can imagine to literally like living in herons. So if we have that kind of situation, how do we can able to handle? No, that way, so that we can see that as a living herons compared to that. And that if we are born that kind of conditions, so then what happened? You know? So we are not born that kind of conditions, and particularly we have meeting Dharma and the practice Dharma, understanding Dharma. So we are extremely lucky. So if we are not practice, possible to be go that kind of situation, because we create so much negative karma with knowing and we thought knowing. You know? So always create karma. So therefore, then before we are going to born there, so we need mindful, we need to practice thinking that way. All those kind, whoever have that kind, physically, mentally suffering. So now, with my Amitabha practice, this can, may I, all those kind of sentient beings, liberating to Amitabha pure land. So that reason I'm going to practice Amitabha. Think that way and the practice. So then, beneficial to you, beneficial to other beings. Ở trong tiếng Tạng thì nói có chữ Dewa-chen tức là tịnh độ, là cõi tịnh độ, tức là một cõi mà không có khổ đau. Cái chữ D đó là gọi là hạnh phúc, là cái sự thoải mái, tức là một cái cõi mà vắng bóng đi mọi cái khổ đau. Thì khi mà chúng ta vẫn còn ở trong cái kiếp người này, trong cõi luân hồi này, mình có thể thấy rõ ràng cái sự khổ đau nó khủng khiếp đến giường nào mà các chúng sinh phải gánh vác, phải mang chịu. Cái thời đại thông tin này thì mình cứ mở YouTube, thì nó mở YouTube hay là WeChat hay là bất cứ một cái mạng xã hội nào, mình rất dễ thấy được cái cảnh là cái sự sát sinh nó xảy ra tràn lan, và cái đau khổ mà cái chúng sanh phải chịu đựng đó là khủng khiếp. Những cái con vật bị giết không chỉ đơn thuần để là làm thực phẩm cho một cái loài khác, cho con người, mà cái cách mà nó phải lìa bỏ cuộc đời, cái cách mà nó bị giết hại. Chẳng hạn như là ở Trung Hoa thì thấy có những cái trang trại mà dùng cái lò khè lửa để mà nó thiêu sống một con vật, trong khi con vật vẫn còn đang sống. Rồi những con vật phải bị bỏ vô lò nướng sống, rồi bỏ vào trong những cái nồi nước sôi để mà nó dậy chết còn sống như vậy. Nó đau khổ một cách khủng khiếp. Nó khác nào ở một cái cõi gọi là cõi địa ngục. Nó hoàn toàn không khác một cái cõi địa ngục, và chúng ta có thể dễ dàng chứng kiến, nó nhìn thấy cái cảnh như vậy nó xảy ra hàng ngày. Thì mình nói nếu mà chúng ta lỡ mà tái sanh, lỡ mà lọt vào cái cảnh giới thì làm sao mà mình có thể chịu đựng nổi những cái đau khổ như vậy. Mà cái chuyện chúng ta xảy chân để mà lọt vào những cái cảnh giới như vậy hoàn toàn có thể xảy ra. Tại vì bản thân chúng ta vẫn còn rất là nhiều những cái ác nghiệp, ác chướng chưa được tịnh hóa từ xưa đến bây giờ. Chỉ cần đủ một cái duyên nào đó thì chúng ta đều có thể lọt vào những cái cảnh giới như vậy. Do vậy khi mà mình còn cái cơ duyên may mắn gặp Phật Pháp thì hãy nhanh chóng áp dụng Phật Pháp để mà thực hành, để mà tịnh hóa đi thân tâm của chúng ta. Nhất là ở cái pháp hành A-di-đà này, chúng ta nghe hiểu và mình áp dụng thực hành để chúng ta có được cái cơ duyên để tái sanh vào cái cảnh giới của Ngài. Và không chỉ bản thân mình tái sanh, mà thấy được, nghe được, biết được, hiểu được cái đau khổ của chúng sinh, thì mình cũng phải khởi lên một cái nguyện ước rằng là ta đã được tái sanh thì chúng ta cũng phải đem hết những cái chúng sanh ở trong cái cảnh giới luân hồi sinh tử khổ đau này đến được cõi tịnh độ, một cái cõi vắng bóng khổ đau của Đức Phật A Di Đà. So now third cause of Amitabha pure land, so which is earning accumulation merit. So when we earn accumulation merit, so we can sentence, purify past, present, future, all the obscurations
negative karma result. Purify, and then using with the 6 paramatas, meditate and practice Dhamma. So firstly, practice which is generosity. So when we giving generosity, so generosity and the three different generosities. Sanjay Norji Jimba, which means extraordinary generosity, like whoever need, they hope, like clothes, food, medicine, whatever need. So that's hoping that is also ordinary generosity. Sanjay Norji Jimba. Manjekjabji Jimba means extraordinary generosity, so which is very difficult true for ordinary beings. Like for example, Buddha Shakyamuni, many lifetimes he sacrificed his body, give to hungry tigers, hungry animals, whoever wishing, he giving like to have an eye, he give an eye generosity, whoever wishing to have an like, he give like generosity, all those kind. Buddha is not just one lifetime attaining enlightenment. So thousands years he earning that way accumulation merit, and then he is attaining enlightenment. So that reason, so then need to like Manjekjabji Jemba, extraordinary generosity, ordinary people, very, very difficult. So that reason, then we need firstly ordinary generosity, like ordinary materials. Second one, extraordinary generosity. So third one is Tamba Chuji Jemba, so which means giving generosity, like teaching Dhamma, understanding and students. So that's also generosity. So that way is when we practice. So when we practice that way, so we earn which is accumulation merit. So without accumulation merit enough, so sometimes very, very difficult, you know. So you can see when you practice Dharma, if lack of the accumulation merit, so many obstacles coming. So family obstacles, and financial obstacles, and physically obstacles, mentally obstacles, many obstacles coming. And then your Dharma knowledge or Dharma understanding take away from the Dharma. So that lack of the accumulation merit. So if you have accumulation merit, so no matter what situation, very difficult situation or very good situation, continually you can practice, believe very strongly Dharma. That means you have accumulation merit. But still, of course, have obstacles. So until we are reaching enlightenment, we have obstacles. Like for example, Buddha Shakyamuni attained enlightenment under the Bodhi. So during that time, also I have so many obstacles, even spiritual evils. So they are trying to harm Buddha and they shoot an arrow, but the Buddha already everything is economically. So automatically all the arrows and sharp wounding, all the weapons turning to protector chains of flowers. So until that we have obstacles. So don't thinking like when you practice Dharma, so everything smooth and with no obstacles, not that way. Because we build up from beginning until now so many obscurations, negative karma result. We need step by step everything need in order to purify. Until complete purify, we all have obscurations and obstacles. Và đến phần tích lũy công đức thì phần thứ ba đó là tích lũy công đức. Thì cái phần tích lũy công đức này á, thầy nói là chúng ta giúp cho chúng ta nhanh chóng tịnh hóa được những cái chướng ngại trong ba thời quá khứ, hiện tại và vị lai của chúng ta. Thì cái phương pháp tích lũy công đức đó là cái việc mà chúng ta thực hành lục độ ba la mật. Thì ở trong cái việc thực hành lục độ ba la mật này thì đầu tiên, cái ba la mật đầu tiên đó là bố thí. Thầy có phân ra cái bố thí thứ nhất thường gọi là bố thí thông thường, đó là việc mà chúng ta giúp đỡ cho những cái người khó khăn về quần áo, thực phẩm, thuốc men, vân vân. Và cái phần bố thí thứ hai đó là bố thí phi thường. Thì đối với một người bình thường thì cái việc mà gọi là bố thí phi thường nó khó để chúng ta có thể thực hành hơn. Đó là chúng ta có thể bố thí một cái phần thân thể của chúng ta cho những người khác. Thì khi mà mình đọc truyện Tiền Thân của Đức Phật, mình thấy rằng là trong những cái đời trước, những đời kiếp trước của Đức Phật, Ngài đã vô số lần bố thí phi thường bằng cách là cúng dường cái thân thể, bố thí thân thể mình
cho những cái nơi cần thiết, cho những người cần thiết. Ví dụ như là câu chuyện Ngài đã bố thí thân mình cho gia đình của con còn, mà sau này đã quay trở lại là thành những người đệ tử đầu tiên của Đức Phật. Rồi trong những kiếp trước Ngài đã từng bố thí mắt của mình cho những người cần, bố thí tay, bố thí chân, bố thí thân thể của mình, vân vân. Và một cái phần bố thí thứ ba đó là pháp thí. Thì khi mà chúng ta nói pháp, chúng ta giảng pháp giúp cho những người khác nghe hiểu và đem lại lợi lạc thì cũng là một cái dạng bố thí và giúp cho chúng ta tích lũy được công đức. Nếu mà mình không có quan tâm thực hành những cái này cho nó chu đáo đó thì mình thiếu đi công đức, mà thiếu công đức rồi thì rất là khó để mà mình thực hành pháp. Đến với pháp hành mà không đủ công đức, mình sẽ thấy ngay rằng là chướng ngại nó nổi lên một cách khủng khiếp. Chướng ngại từ gia đình, từ thân thể, từ tâm thức của mình, đủ mọi kiểu chướng ngại nó nổi lên để nó ngăn cản, nó kéo xa mình ra khỏi cái việc thực hành Phật pháp. Khi mà mình có công đức rồi, mình tích lũy được công đức nhiều rồi, thì cái việc thực hành nó sẽ ở trong một cái điều kiện thuận duyên hơn rất là nhiều, giúp cho chúng ta nhanh chóng đi trên con đường thực hành lợi lạc hơn rất là nhiều. Thì ngay cả khi mà mình thấy rằng là khi Đức Phật ở dưới cội Bồ Đề trước khi Ngài thành đạo, thì lúc đó thậm chí là ma vương cũng đã đến để mà gây mọi cái chướng ngại khó khăn cho Ngài, bắn ra những hàng loạt những cái mũi cung tên vào thân thể của Ngài. Tuy nhiên là vì công đức của Đức Phật đã viên mãn, cho nên là tất cả những cái đe dọa đó, những cái mũi tên đó đã biến thành hoa cúng dường cho Ngài. Để thấy rằng là ngay cả Đức Phật mà còn gặp phải chướng ngại trên con đường thực hành thì huống chi là chúng ta. Do vậy là đừng nghĩ rằng là chúng ta đã tích lũy được lượng công đức nào thì đã đủ, và cái việc thực hành pháp thì nó không còn cái chướng ngại trên con đường. Hoàn toàn chúng ta biết rằng mình đã gây tạo ra rất là nhiều những cái chướng ngại, những cái ác nghiệp ác chiến từ xưa đến bây giờ tích lũy từ vô thủy, thì chắc chắn là khi mà đủ duyên đủ thời nó sẽ trổ ra. Và khi mình hiểu như vậy thì mình phải nhanh chóng, phải cố gắng, phải nỗ lực hết sức để mình tịnh hóa nó bằng cách là mình phải tích lũy công đức. Có được càng nhiều công đức thì cái việc mà tịnh hóa nó càng nhanh chóng hơn. So, which is very important. Sometimes we understanding, so which is academic and the counting number. Okay, so we have Jimba and the generosity. So also three different types. So Sanzen knowledge Jimba, giving like ordinary generosities, giving food, giving medicine, giving money, all those things. So ordinary generosity. Sanzen knowledge Jimba. Manjak Japji Jimba, second generosity. So like ordinary, our life, extraordinary, our life very difficult to be an ordinary life. So very difficult to we can give, but part of that, so we can help other beings, like whoever really is really serious situation. Like for example, you can see animals, so definitely going to kill, and then we can release. So that is also extraordinary generosity, part of that, because we release them. So close to death, we bind, then we release. So even I can see here, so not a forever release, so temporarily. So last time I went to couple times here, animal release. So from top river release, but middle part they can catch up back again. But even in the 10 minutes, 20 minutes, they have freedom place. So that is also accumulation method. So we can imagine like sea animals, like thousands crabs and fish stuck together, still alive, breathing, and together. So if we are that kind of situation, trying to how to we can able to handle, think that way. So then much as we can also animal release. So third one, so whatever you know, whatever you understand in Dharma, so very sincerely you can share each other, and especially you can see some people dying and suffering, and then even you know that one mantra you can sincerely with generating Bodhisattva mind, you can chant, you can pray, you can dedication. So that is also Dharma generosity. So three generosities, okay? Và thầy muốn nhắc lại để chúng ta có thể hiểu rõ hơn về cái thuật ngữ và thầy mới nói đến về cái việc bố thí. Thì cái thí đầu tiên đó là gọi là cái hạnh thí thông thường, và chúng ta bố thí quần áo, thực phẩm, thuốc men vân vân để giúp đỡ con người.
Và cái thí thứ hai đó là cái hạnh thí gọi là bổ phí một phần thân thể của mình. Thì cái điều này thì nói là khó, không có dễ dàng cho những người bình thường như chúng ta, nhưng mà mình có thể áp dụng một phần trong cái việc bố thí này, mà trong cái việc mình hay gọi là vô ý xí, tức là mình giúp đỡ cho chúng sanh khác có được sự bình an và giải thoát khỏi cái chết, chẳng hạn như là phóng sinh, là một cái hạnh rất là tốt. Và thì sắp tới mọi người làm cái hạnh phóng sinh này để giải cứu con vật. Mặc dù ở Việt Nam thì nói rằng là cái việc phóng sinh cũng không có dễ làm cho nó toàn thiện, tại vì để đi thả đầu xong thì cuối xong nó chạy theo nó bắt lại. Nhưng mà ít nhất là khi mà mình thả ra như vậy thì cái con vật đó nó có cơ hội để nó giải thoát, và nó có, nếu mà nó có bị bắt lại thì nó cũng có một cái khoảng thời gian là 10 phút, 15 phút ví dụ như vậy, để nó sống trong một cái sự thoải mái hơn. Đó là một phần của cái gọi là cái gọi là thí phi thường mà chúng ta có thể làm được. Rồi đến một cái phần nữa đó là pháp thí. Thì cái điều này mọi người cũng nên cố gắng thực hành. Chẳng hạn như chúng ta có cơ duyên để đi nghe và mình hiểu một cái pháp nào đó, thì nếu được mình cũng chia sẻ đến những người khác, giúp đỡ những người khác, mở mang tâm trí bằng cách là mình nói về những cái điều mình đã nghe hiểu, pháp hành để cho người ta nghe, vân vân. Hoặc là khi mà mình thấy một người nào đó chuẩn bị qua đời hoặc một người qua đời, thì chúng ta hãy thành tâm nguyện cầu để giúp cho họ tái sanh vào cảnh giới tốt đẹp. Mình hộ niệm, mình trợ niệm, vân vân. Đó là những cái mà pháp thí mình có thể làm được và đem lại cái công đức cho chúng ta. So when we earning accumulation merit, so which is using 6 paramatas method, so then we need to earn accumulation merit. So first one is generosity, so first paramata. Second one, so now at the bottom, Soma. So yeah, I need to put in different action, but doesn't matter. Yeah. Second one, which is dispelling. Dispelling, when we come in Buddhism, so Buddhism generally have rules, so 5 precepts. So for monks, nuns have 253 precepts, nuns have over 300 precepts. And then generally in the Buddhism, so train virtuous actions. So that's generally Buddhism rule, Buddhism law. So we can try to follow very precisely, so try to not break all those things. So that is discipline. So second one, the bottom, Soma. Third one, so which is patience. Patience, Dhamma ways or not Dhamma ways, which is very, very important. Sometimes if you are walking in a different place, and then you meeting different people, sometimes you can meet very kind people, sometimes unkind people, and then that person can you will make upset. So if you have patience, you practice compassion and patience together, and then you can think in many different ways. So that person need to be like that, because maybe my duty or the past life negative karma, and then you can practice patience. So that can also able to purify negative karma. The bottom, third paramatas. Như vậy thì lục độ ba la mật thầy đã nói về cái ba la mật đầu tiên, đó là bố thí, và cái ba la mật thứ hai là trì giới. Đối với hàng tăng ni Phật tử, các vị tăng là 253 giới, xin lỗi, đúng rồi. Còn các vị ni là lớn hơn 300 giới cần phải giữ gìn. Còn đối với các Phật tử hàng tại gia thì là chúng ta có 5 giới của hàng Phật tử, cộng với lại là thập thiện nghiệp mình cần phải làm để tránh thập ác nghiệp. Đó là những cái giới cụ thể mà thầy muốn nói đến để chúng ta cần phải luôn giữ. Cái ba la mật thứ ba, đầu tiên là bố thí, thứ hai là trì giới, thứ ba là nhẫn nhịn. Thì khi mà chúng ta vẫn còn đang ở trong cuộc sống mình, phải làm việc ở rất là nhiều nơi chốn, phải gặp gỡ rất là nhiều hạng người, thì có rất là nhiều người họ có những cái tâm tính và những cái hành xử nó không có chuẩn mực, mà nó gây đến những cái phiền não cho chúng ta. Thì bất kể là những cái gì họ gây ra, mình cần phải có cái sự nhẫn nhịn. Mình cần phải có sự nhẫn nhịn ở đây để tránh gây ra những cái ác nghiệp cho riêng bản thân chúng ta.
Đó là cái phần gọi là ba la mật thứ ba, sự nhẫn nhịn. So fourth paramata, so which is diligence. Diligence also has two different. Tavjoji Tonju and Gujunji Tonju, which means sometimes first one, so continually you can practice when you have Dhamma mind and no body force, and then you practice. So first one. Second one, somebody remind you, and then you follow your practice Dhamma, you fix timetable, practice that ways. So there are two different ways, also diligence when you practice. Something which is contemplation, fifth paramatas. So contemplation means like now listening Dhamma teaching. So when I talk about six paramatas, what fifth paramatas, you understanding first paramata, second paramata, third paramata, fourth paramata, now fifth paramata, understanding, so which is contemplation. You listening very carefully, your body, your speech, your mind, observe and listening, teaching. That is a contemplation. Và tiếp theo ba la mật thứ tư, thứ nhất, thứ hai, thứ ba, thứ tư đó là tinh tấn, và thứ năm đó là thiền định. Thì trong cái phần ba la mật tinh tấn, tức là thầy muốn nói đến cái sự liên tục thực hành Phật pháp. Thì cũng có hai dạng. Chúng ta liên tục thực hành Phật pháp do chúng ta, bản thân chúng ta phát khởi được cái động cơ để mà chúng ta đẩy mình vào con đường thực hành Phật pháp, và có những cái thực hành tinh tấn do chúng ta có được cái tha lực, sự giúp đỡ của bên ngoài đưa chúng ta vào con đường thực hành Phật pháp. Thì bất kể dạng nào miễn chúng ta có được cái sự liên tục thực hành thì đó gọi là cái sự tinh tấn. Và đến cái ba la mật thứ năm đó là thiền định. Thì ở trong cái ba la mật này thì ví dụ như khi chúng ta đến đây để nghe giảng và chúng ta tập trung toàn bộ thân khẩu ý tâm của chúng ta ở nơi này vào cái lời giảng của thầy để mình có thể nghe và hiểu rõ được tất cả lời giảng. Thì khi mà chúng ta định tâm vào trong cái bài giảng, không có bị tán tâm sao lãng bên ngoài, thì thầy nói đây là một cái dạng gọi là tinh tấn thiền định. So six paramatas. So when you study Dharma, so three different ways. Two, some, gom, som. Two means when you listening Dharma teaching. Some means that meaning you can thinking, study. Third one is meditating. That meaning you meditating and contemplation. Three different ways we can listening Dhamma teaching, practice Dhamma. So when you practice that ways, so which one is the right ways, which one is wrong, and using all your wisdoms when you practice Dhamma. So that is called sixth paramatas. So when we need to practice that ways, and then thinking Buddha Amitabha prevalent, practice Buddha Amitabha prevalent, Buddha Amitabha have how many hands, which gesture, what color, you can precisely understanding and the visualization. So that six paramatas. Và thứ sáu đó là ba la mật thứ sáu, đó là trí tuệ. Thì trong cái trí tuệ này thầy nói có ba cái, đó là văn, tư và tu. Thì trong văn là chúng ta phải nghe, để nghe về cái pháp hành đó, và khi tư là chúng ta tư duy, chúng ta suy nghĩ xem nó đúng hay sai, và cái tiếp là tu, tức là chúng ta áp dụng cái việc thiền định, đưa cái pháp hành đó vào trong cái việc thực hành thiền định. Chẳng hạn như là khi mà chúng ta thực hành pháp A Di Đà này, mình cần phải có cái ba la mật thứ sáu, đó là trí tuệ, tức là mình phải quán chiếu để mình xem, mình nghe, mình hiểu được rồi bắt đầu mình mới đưa cái cách thực hành nào mà nó chính xác nhất, nó phù hợp nhất. Chẳng hạn như thầy nói rằng là khi mà chúng ta thực hành pháp A Di Đà là mình phải hiểu Đức Phật A Di Đà là như thế nào, sắc tướng hình tướng của ngài ra sao, tại sao chúng ta cần phải thực hành quán tưởng như vậy. Khi mà chúng ta thực hành có trí tuệ như vậy thì chúng ta mới có được lợi lạc trong pháp hành. So now fourth cause of rebirth and Buddha Amitabha prevalent. So which is when we pray Buddha Amitabha, so
three different ways. So we need to build up very strong faith. So faith have three different. Dopa, which means you like, then you want to practice. Dopa. Dhamma means second faith. So you really understand a little bit, and then you practice. Dopa, Dhamma, each with third faith. So entirely you can complete belief. You practice Amitabha. So I will go Amitabha pure. That kind of belief, very strong faith. So these three faiths, and then third faith is very, very important when we practice Amitabha. So now I'm practicing Amitabha single-pointedly Amitabha. So I'm pray Amitabha, pray for Amitabha pure land. So no doubt I can guarantee I can go Amitabha pure land. So not blindly, so understanding everything. So when you practice, so then if you know how to practice long Devachin Sukhavati prayer, if you can practice prayer. If you don't know long Sukhavati prayer, you can practice also short Sukhavati prayer. In Maho, on Sasanje, no, there's short prayer every day, and then recitation of the Amitabha mantra, and continue the prayer homage, constantly always thinking about Amitabha. Và với cái nhân thứ tư đó là cần phải có một cái sự tín tâm mạnh mẽ. Chúng ta đi hết cái nhân thứ ba rồi, bây giờ tới cái nhân thứ tư để mà thực hành giúp chúng ta tái sinh được cõi tịnh độ của Đức Phật A Di Đà. Đó là cần phải có một cái sự tín tâm hết sức là mạnh mẽ. Thì khi mà nói tín tâm nó có ba loại tín tâm. Cái tín tâm thứ nhất thì nói là chúng ta có được cái sự cảm hứng, một cái sự thích thú dẫn đến cái việc thực hành. Một cái tín tâm thứ hai là chúng ta tăng trưởng hơn, tức là mình có được cái sự hiểu biết. Khi chúng ta có được sự hiểu biết rồi, mình có một cái niềm tin để mình thực hành. Nhưng mà thầy muốn nói đến cái tín tâm thứ ba là một tín tâm hết sức mạnh mẽ, bất kể sống chết như thế nào, chúng ta cũng nhất quyết phải thực hành ra được cái pháp hành này. Một cái tín tâm mạnh mẽ như vậy là cái tín tâm quan trọng nhất mà thầy muốn là chúng ta cần phải có để thực hành. Thì khi mà chúng ta thực hành với cái sự nhất tâm và một cái tín tâm mạnh mẽ như vậy, không một chút nghi ngờ nào là chắc chắn rằng là khi vãng sanh, con sẽ tái sanh được về cảnh giới tịnh độ của Ngài. Và với cái sự hiểu biết về cái pháp hành, hiểu biết về cảnh giới, về Đức Phật rõ ràng, chúng ta thực hành như vậy thì thầy tin chắc là chúng ta sẽ đạt được kết quả tốt đẹp. Thì khi mà thực hành nói về bản văn thực hành đó, chúng ta có bản văn lời nguyện vãng sanh cực lạc bản dài, nó cả một cái nghi quỹ dài 150 mấy trang. Nhưng mà chúng ta cũng có một cái lời nguyện vãng sanh cực lạc bản ngắn, nó rất là ngắn, nó chỉ có vài ba trang thôi. Thì nếu có điều kiện thì mình thực hành bản dài, không có điều kiện mình thực hành bản ngắn. Và mỗi ngày cứ liên tục thực hành với cái sự nhất tâm quán tưởng về Đức Phật, với cái nguyện ước mạnh mẽ và cái niềm tin chắc chắn như vậy thì chúng ta sẽ đạt được kết quả tốt đẹp. So why I'm saying this? Because Buddha Amitabha in the Sukhavati Pure Land prayer, so which is saying Chila Tenzin. Molantar Seko Devachin the Jevo Monando, which means whoever pay homage to Buddha Amitabha, so guarantee Buddha Amitabha giving blessings to reborn Buddha Amitabha Pure Land. But it doesn't mean Buddha Amitabha, if you pray Buddha Amitabha happy, Buddha Amitabha taking to you enlightenment, Pure Land, or if you not pray, you are not going to Buddha Amitabha Pure Land, Buddha Amitabha not letting go of Pure Land, not that kind, discrimination. Because we are ordinary mind, ordinary perceptions, so natural. When we practice, when we pray, so that can be beneficial. When we not practice, not pray, not beneficial. So that is natural. So that is then saying, so if we homage, we pray, Buddha Amitabha giving blessings, and we can able to go Buddha Amitabha Pure Land. Và ở trong cái bản văn của pháp hành Đức Phật A Di Đà cũng như là tái sinh tịnh độ thì có nói rằng là nếu mà ai phát được một cái tính tâm mạnh mẽ, một cái nguyện ước mạnh mẽ, tái sinh vào cảnh giới Đức Phật A Di Đà thì Ngài sẽ ban cái nguồn lực gia trì để giúp cho cái người đó có thể vãng sanh cực lạc về với cảnh giới của Ngài. Tất nhiên chúng ta không nên nghĩ rằng là Ngài có cái sự phân biệt là ai cầu nguyện đến Ngài thì Ngài đưa về, còn không cầu nguyện thì Ngài không đưa về, thì không phải như vậy. Nhưng mà khi mà chúng ta với cái tâm thức phàm tình như vậy, nếu mà mình liên tục
huân tập bằng cách quán tưởng rõ ràng, phát khởi nguyện ước và nhất tâm cầu nguyện, thì chắc chắn rằng là chúng ta sẽ nhận nguồn lực gia trì và chúng ta có thể tịnh hóa tâm thức của mình để mình tái sinh được vào cảnh giới của Ngài. Đó là do cái tâm phàm tình chúng ta chưa được tịnh hóa, cho nên chúng ta cần phải liên tục thực hành như vậy. So that means when we practice Dharma, so if we are genuine practitioner, so daytime you can homage, if you have time you can 30 times pray and short Sukhavati prayer, and at night time if you remember even you wake up, so you can pray 30 times. So even of course very difficult to practice like long devachin, even you can Amitabha or Namo Amitabha 30 times. Even night time whenever you wake up, you can thanking Buddha Amitabha and homage to Buddha Amitabha. So when we build up that way, so that can beneficial to when we die, so that can beneficial to rebirth and the Buddha Amitabha Pure Land. So constantly thanking Buddha Amitabha, and then after that finish, so past, present, future, all accumulation merit combined together, and then also sometimes dedication to all mother sentient beings. Dedication accumulation merit, which is very, very important. With dedication accumulation merit, without dedication accumulation merit, make a huge difference, particularly ordinary beings. So when we have anger, particularly anger comes, anger can destroy the past, present, future, all accumulation merit. Without dedication accumulation merit, with dedication accumulation merit, so even anger comes, anger bad, but anger cannot destroy when you already accumulation merit, dedication. So that is much different. So which is Shanti Deva saying, Chetar Jamso Chenan Chotek Long Jamso Makam Parto Tenas, Devi Sancho, you know, Gazana, Sancho Makam Parto Tenas. Do you understand? No? So Shanti Deva says, if you dropped 1 teaspoon water in the ocean, oceans until existence, your water will be also existence. So when you practice the Dharma with dedication accumulation merit, when you doing dedication, this accumulation merit until you reach enlightenment, this accumulation merit also existence. So that much important when we accumulation merit, dedication. Otherwise, like of course ordinary human beings, with knowing, without knowing, how many times angry you daily, you can survey, you can, how to say, examine how many angry. So when each time angry, so anger can basically destroy all this accumulation merit. So that means we have no light accumulation merit. So each time angry, you know. So therefore, dedication accumulation merit is very, very important. Và khi thực hành trong ngày thì chúng ta thực hành 3 thời vào ban ngày và 3 thời vào ban đêm. Thì cái việc mà chúng ta thực hành cái bản dài của nghi quỹ lời nguyện tái sinh cực lạc, nó nếu mà chúng ta không có điều kiện mà nó cũng tương đối là khó cho mọi người. Chúng ta có thể thực hành cái nghi quỹ bản ngắn và thậm chí là mình có thể niệm Nam Mô A Di Đà Phật, Om Amitabha nếu mà chúng ta niệm theo tiếng Tạng, còn không thì chúng ta cứ niệm Nam Mô A Di Đà Phật. Ban ngày, ban đêm cũng vậy, khi mà chúng ta thức dậy thì chúng ta cũng có thể niệm Phật, quán tưởng, nghĩ tưởng đến Ngài, phát cái nguyện là con nguyện ước tái sinh vào cõi tịnh độ, vân vân. Đó là cái điều mà chúng ta luôn nhớ thực hành. Thì khi mà trong cả ngày và đêm mà thực hành như vậy, nó giúp cho chúng ta luôn nghĩ tưởng đến Đức Phật A Di Đà. Chúng ta cố gắng kết hợp với cái việc là thực hành những cái thiện hành mà thầy đã chỉ dạy trong suốt cái thời gian trong ngày của chúng ta, rồi đồng thời mình tịnh hóa đi những cái ác nghiệp ác chướng của mình đó. Và cuối cùng thầy luôn nhắc là phải nhớ là hồi hướng công đức. Và cái việc mà chúng ta hồi hướng công đức cho chúng sanh nó quan trọng vô cùng. Bất kể là mình làm bao nhiêu công đức mà mình không hồi hướng thì nó sẽ dễ dàng mất đi, bởi vì chúng ta là những cái tâm thường tình hay nổi sân hận, và mỗi lần sân hận nổi lên thì phải phá hủy đi hết cái rừng công đức mà của mình có được. Như Ngài Tịch Thiên có nói, đó là nếu mà chúng ta thực hành pháp, chúng ta tích lũy được công đức, vân vân, và
Việc mà chúng ta có hồi hướng không hồi hướng khác biệt rất là lớn. Ví dụ như một cái giọt nước rớt xuống dưới biển cái đại dương, thì khi chúng ta có công đức mà mình hồi hướng thì nó tương tự với cái việc rằng là cái giọt nước đó nó mãi tồn tại như là một biển nước đại dương cho đến khi chúng ta đạt được quả giác ngộ. Vì một ngày với cái tâm thường tình của chúng sanh á, không biết bao nhiêu lần, dù nhận ra hay không nhận ra, chúng ta cũng có thể thấy rằng một ngày không biết bao nhiêu lần chúng ta nổi những cái tâm sân hận, những cái tâm bất toại nguyện, bất như ý nó nổi lên. Và mỗi lần nó nổi lên như vậy thì lại một lần nó phá hủy công đức của chúng ta. Do vậy thầy nhắc rằng là khi thực hành có được công đức thì hãy nhớ luôn luôn hồi hướng công đức của chúng ta cho khắp chúng sinh. So until that, so which is four cause of rebirth Buddha Amitabha Pure Land. So when we practice Buddha Amitabha Pure Land or practice Dharma, so we have two obstacles. So which is two obscurations. So if we engage to 10 non-virtuous actions, so then also very difficult to reborn Buddha Amitabha Pure Land. And top of that, five limitless, so which is engaged to five negative karma result. So then very difficult to reborn Buddha Amitabha Pure Land. So first one, 10 non-virtuous actions. So from body parts as tiri, killing, so and lying, so mazin. Third one, sexual misconduct. So this is 3 times from body parts, and 4 parts from speech. Zun, lying. Tama means harsh speech. Zun, tama. Sexual, zun, tama. Tama. Sorry. Second one is which is how to say, divan talk, like two good friends, and then very close. So making crush each other, and then between gossiping, that kind. So Junta Tama. Sexual means harsh speech. Like when we are being Buddhist practitioner, so we always need to be gentleness and kind word and not a lot of harsh speech. Junta Tama. Fourth one is gossiping. So just known our business things, telling each other, and then gossiping, all those things. So we are not allowed. Do not not only. No sin, no sin. So third one is from mind parts. Và như vậy thì thầy cũng nói sơ về 4 cái nhân tái sinh cõi tịnh độ, chúng ta cũng nhớ để mà mình thực hành. Rồi khi mà thực hành pháp thì chúng ta cũng gặp những cái chướng ngại. Có 2 cái chướng ngại, đó là phiền não chướng, sở tri chướng mà chúng ta đều biết, đó là những cái chướng ngại thường hằng của chúng ta. Rồi đặc biệt là có những người là dính vào những cái gọi là 5 cực trọng nghiệp, rồi dính vào những cái gọi là 10 thập ác nghiệp. Thì trong cái thập ác nghiệp, 10 cái ác nghiệp này hay gọi thập ác nghiệp đó, thì trong sách cũng nói rất là rõ, mình cứ thấy đọc trong đó thì thầy có phân ra, đó là những cái ác nghiệp liên quan đến thân thì có 3 cái, đó là sát sinh, tà dâm, trộm cắp. Những cái ác nghiệp liên quan đến ngữ thì có là 4 cái, đó là 4 điều, đó là nói dối, nói lời chia rẽ, nói lời thô ác và nói chuyện phiếm vân vân, và 3 điều liên quan đến tâm. Okay. 3 parts from our mind. No sin, lota. No sin means like you can see, like someone have good things, like valuable things. I wishing to have exactly same that kind, and then sentence also raising up jealousy. And the second one, no sin. Now that person have that kind of luxury conditions. Like for example, have a very luxury car. So I wishing to that something happened and the car crash or somebody stole or lost or something. That kind coming thoughts in mind, and also correct negative karma. Third one is called lota. Lota means wrong view.
and the wrong thoughts. So, I don't believe Buddha, Dhamma, Sangha. I don't believe cause and the karma conditions, those kind of thoughts. So then also that is 10 non-vicious things from mind past. Cái phần thứ ba đó là 3 cái ác nghiệp mà liên quan đến tâm. Thì thầy nói thứ nhất đó là cái ganh tị. Khi thấy những người khác có những cái điều kiện gì đó hơn mình, chúng ta nổi cái tâm ganh tị lên. Cái điều thứ hai liên quan đến tâm đó là cái sự ác hại, luôn muốn cho một cái đối thủ hay một cái người mình không yêu thích phải bị những cái tai nạn hay những cái điều xấu ác xảy ra cho họ. Và cái điều thứ ba liên quan đến cái ác hạnh của tâm đó là tà kiến. So that 10 non-virtuous things, and the 5 limitless. So which is killing father, killing mother, killing bodhisattvas, damage, and Buddhism, like for example, community or Buddha's image, possible master Buddhism, So fifth one is like Sangha community, like divine and like electric crush, all those kind, and the views. So then very difficult to remove Amitabha Pure Land. Và thầy cũng giới thiệu về 5 cực trọng nghiệp này. Chắc mấy cái thuật ngữ này mọi người đều quen thuộc hết rồi phải không ạ? 5 cực trọng nghiệp chắc mọi người cũng biết, đó là giết cha, giết mẹ, A-la-hán, chia rẽ tăng đoàn và làm thân Phật chạy nói. Okay, teaching finish. Now you can go back home. Giảng xong rồi mọi người về đi. So maybe we can stop stop, go into restaurant. Có ai muốn đi toilet mình nghỉ giải lao chút xíu à? Hay là mình làm luôn? Then come back, meditation. Okay. Thì thầy vừa giới thiệu sơ chúng ta về 4 nhân tái sinh cũng như là những cái chướng ngại và những cái trọng nghiệp của mình để mình lưu ý. Đồng thời bây giờ thầy nói ai muốn đi vệ sinh đó, mình cứ đi rồi mình trở lên. Thì thầy bước vào cái thời chúng ta ngồi thiền với nhau.